Xin chào các bạn. Giữa lòng đảo Luzon, nơi tọa lạc của thủ đô Manila sôi động và những bãi biển rực rỡ làm say lòng du khách, vẫn còn một vùng đất hoàn toàn khác biệt mang tên Cordillera. Ẩn mình giữa các tầng núi non, đây không chỉ là nơi hội tụ vẻ đẹp hoang sơ mà còn là mảnh đất thấm đẫm tinh thần tự chủ và lòng kiêu hãnh dân tộc. Suốt hàng thế kỷ, cư dân ở đó vẫn kiên định gìn giữ tiếng nói, phong tục và văn hóa riêng như một lời tuyên ngôn rằng bản sắc không phải là thứ để hòa tan mà là để gìn giữ và truyền lại. Trong nhịp sống hiện đại đang lan tỏa khắp Philippines, Cordillera hiện lên đầy trầm lặng mà kiên cường, trở thành nóc nhà của Philippines và cũng là ngọn lửa bền bỉ của khát vọng tự do. Để có cái nhìn rõ hơn về khu vực này, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha. Lịch sử vùng đất. Lịch sử vùng Cordillera ở Philippines bắt nguồn từ những thế kỷ xa xưa, khi các dân tộc bản địa đã hình thành nên một cộng đồng vững chãi giữa địa hình núi non hiểm trở. Từ thế kỷ 16, khi thực dân Tây Ban Nha xâm lược, người dân ở đây đã trở nên nổi bật với tinh thần kháng cự kiên cường. Họ không dễ dàng khuất phục trước các sứ mệnh truyền giáo người phương Tây, dù các nhà thờ lần lượt ra đời như là Putol hoàn thành vào năm 1604, nhưng có thể đồng hòa tín ngưỡng của người dân. Bên cạnh đó, những cuộc nổi dậy lẻ tẻ kết hợp với chiến lược du kích đã khiến cho Tây Ban Nha chỉ kiểm soát được phần ngoại vi, giúp bảo vệ bản sắc riêng của vùng đất này. Sang đầu thế kỷ 20, sự chuyển giao quyền lực từ Tây Ban Nha sang Mỹ đã mở ra giai đoạn mới. Người Mỹ với cách tiếp cận thực dụng hơn, tập trung vào khai thác tài nguyên và xây dựng hành chính. Năm 1908, thông qua đạo luật 1876 của Ủy ban Philippines, họ thành lập Mountain Province, tức là tỉnh miền núi, như một đơn vị hành chính riêng biệt. Mục tiêu là kiểm soát chặt chẽ hơn các mỏ khoáng sản và đường xá, nhưng đồng thời cũng mang lại một số cải thiện về giáo dục và y tế. Tuy nhiên, người dân địa phương vẫn duy trì các phong trào phản đối, coi đây là hình thức thực dân mới, dẫn đến những cuộc xung đột nhỏ lẻ với người Mỹ cho đến Thế chiến thứ hai. Sau khi Philippines giành độc lập vào năm 1946, lịch sử vùng đất chuyển sang trang đầy biến động với những mâu thuẫn nội tại. Chính phủ trung ương Manila dưới thời Tổng thống Ferdinand Marcos đã thúc đẩy các dự án phát triển lớn, nổi bật là dự án đập sông Chico do Ngân hàng Thế giới tài trợ vào những năm 1970. Tuy nhiên, nó vấp phải sự phản đối từ cộng đồng dân tộc ở đây. Khi đó, các nhóm vũ trang như Quân đội Giải phóng Nhân dân Cordillera, viết tắt là CPLA, được thành lập, kết hợp với Quân đội Nhân dân mới, gọi tắt là NPA, của Đảng Cộng sản Philippines đã biến vùng núi trở thành chiến trường thầm lặng, nơi những cuộc đụng độ kéo dài với hàng trăm nạn nhân phản ánh sự bất bình đẳng giữa lợi ích quốc gia và quyền lợi địa phương. Đến ngày 13 tháng 9 năm 1986, một thỏa thuận hòa bình đã được diễn ra khi Quân đội Giải phóng Nhân dân Cordillera và chính phủ dưới thời Tổng thống Corazon Aquino đã ký Hiệp định Hòa bình núi Data. Hiệp định này công nhận một số quyền lợi của người dân địa phương và mở đường cho việc thành lập khu vực hành chính Cordillera thông qua sắc lệnh hành pháp số 220 năm 1987. Về mặt hành chính, Cordillera gồm 6 tỉnh, đó là Apayao, Abra, Kalinga, Mountain, Ifugao và Benguet, cùng với một thành phố Baguio. Đây là nỗ lực nhằm trao quyền tự trị tạm thời, nhưng các cuộc trưng cầu dân ý vào năm 1990 và 1998 đã thất bại do chia rẽ nội bộ, thiếu đồng thuận và những ảnh hưởng từ Manila. Kết quả là khu vực hành chính Cordillera vẫn duy trì tình trạng hành chính đặc biệt, chứ không đạt quyền tự trị đầy đủ như khu tự trị Hồi giáo Mindanao Bangsamoro. Đến nay, di sản lịch sử Cordillera tiếp tục sống động qua các nỗ lực đương đại. Dù xung đột với Quân đội Nhân dân mới vẫn diễn ra lẻ tẻ, nhưng tình trạng bạo lực đã có phần suy giảm nhờ các thỏa thuận hòa bình. Vào năm 2024, dự luật tự trị mới được đề xuất tại Quốc hội và đến năm 2025, các nghị sĩ Cordillera như đại diện Baguio tiếp tục vận động, thậm chí học hỏi từ mô hình Bangsamoro. Kỷ niệm ngày Cordillera lần thứ 38 vào tháng 7 năm 2025 với chủ đề Bảo vệ tương lai của một Cordillera thống nhất càng nhấn mạnh cam kết hòa bình và tự quyết. Có thể thấy, lịch sử của vùng đất này, từ kháng chiến thực dân đến đấu tranh hiện đại, không chỉ là chuỗi sự kiện mà còn là bài học về sự kiên trì, giúp định hình bản sắc một vùng đất luôn hướng tới công bằng và độc lập. Vị trí địa lý hiểm trở. Khu vực hành chính Cordillera sở hữu diện tích hơn 19.422 km² và nằm ở phía bắc đảo Luzon của Philippines. Dù có diện tích không lớn, nhưng độ phức tạp về địa hình và địa mạo đã giúp khu vực này có giá trị chiến lược đặc biệt.
Giữa vùng cao nguyên ấy, thành phố Baguio, thủ phủ của vùng Cordillera là minh chứng rõ ràng nhất cho giá trị địa lý độc đáo của vùng. Nằm ở độ cao trung bình 1.450m, Baguio có khí hậu mát lạnh và cảnh quan thơ mộng, được người Mỹ thành lập vào năm 1900 như một thủ đô mùa hè của Philippines. Từ đây, các tuyến đường tỏa đi khắp các tỉnh như là Ifugao, Abra hay là Kalinga đóng vai trò cửa ngõ nối vùng núi với đồng bằng. Xét về địa hình, nhìn từ trên cao, Cordillera giống như một dải xương sống khổng lồ khi nằm giữa vùng Ilocos ở phía tây, nơi địa hình bằng phẳng, tiếp giáp Biển Đông. Còn phía đông là thung lũng Cagayan rộng lớn, được xem là vựa lúa của miền Bắc Luzon. Ngoài ra, Cordillera còn là vùng cao nguyên lớn nhất Philippines, nơi có những dãy núi cao trên 2.000m, những thung lũng sâu và những con sông hung hãn đã tạo nên một bản sắc địa lý tách biệt hoàn toàn với vùng đồng bằng trù phú ở bên dưới. Nơi đây còn bị chia cắt bởi hệ thống núi non dày đặc, trong đó dãy Cordillera chính là trái tim của vùng. Ở trung tâm dãy núi, những đỉnh núi cao vút tạo nên cảnh quan hùng vĩ nhất của toàn Philippines. Trong số đó, nổi bật là đỉnh Pulag cao 2.928m, nằm giữa các tỉnh Benguet, Ifugao và Nueva Vizcaya. Núi Pulag được mệnh danh là nóc nhà của Luzon, là nơi mà mây phủ quanh năm, thu hút nhiều du khách, nhà leo núi và cả người dân địa phương hành hương. Bên cạnh Pulag, Cordillera còn có những dãy núi khác mang giá trị tự nhiên và văn hóa đặc biệt. Trong đó núi Data ở Mountain Province có độ cao 2.310m là ranh giới tự nhiên giữa Mountain Province với Ifugao và Benguet. Đây là ngọn núi hùng vĩ và có tính biểu tượng khi được người dân địa phương coi như vùng núi Linh Sơn, tức là chốn yên nghỉ của những linh hồn chiến binh từ xa xưa. Đỉnh Data thường chìm trong sương với những rừng thông, rừng sồi và thảm cỏ xen kẽ nhau, khiến cảnh quan nơi đây giống như một bức tranh giữa trời Âu thu nhỏ nhưng vẫn mang nét hoang dã Á Đông đặc trưng của Luzon. Tiếp giáp với vùng Ifugao là núi Polis, một dãy núi cao 1.895m được phủ mây quanh năm. Đây cũng là tuyến đường tự nhiên nối các nhóm dân tộc sống ở hai bên dãy núi khi mà nhiều con đường mòn cổ vẫn được dùng để di chuyển giữa các bản làng. Ngoài ra, nơi đây còn có thung lũng Eco nổi tiếng nằm ở Sagada với những vách đá treo quan tài cổ nằm giữa sương mù và rừng thông, gợi cảm giác linh thiêng pha lẫn huyền bí. Xa hơn nữa, ở tỉnh Ifugao có ruộng bậc thang Banawe trải dài, một kiệt tác nhân tạo kết hợp hài hòa với địa hình tự nhiên. Nó được gọi là kỳ quan thứ 8 của thế giới, không chỉ bởi vẻ đẹp mà còn bởi kỹ thuật thủy lợi phức tạp, minh chứng cho độ thích nghi với địa hình dốc cao của cư dân bản địa từ hàng nghìn năm trước. Tuy nhiên, các hoạt động du lịch không được kiểm soát đang gây hại cho công trình đặc biệt này. Cordillera cũng là nơi có nhiều khu rừng nguyên sinh quý hiếm. Trong số đó, Công viên quốc gia Babalasang Babalan ở tỉnh Kalinga là một trong những khu rừng nguyên sinh quý giá nhất, được ví như trái tim xanh của dãy Cordillera. Nơi đây rộng khoảng 13,4 km², hội tụ hệ sinh thái rừng gỗ cứng, rừng thông và rừng rêu trên độ cao hơn 1.000m. Nó cũng là nơi trú ngụ của hơn 89 loài chim, trong đó có 2 loài chỉ được tìm thấy ở Luzon, đó là sáo Isabella và chim bồ câu ăn quả ngược lửa. Cùng với đó là 23 loài động vật có vú, 13 loài lưỡng cư và 13 loài bò sát. Những khu rừng rậm rạp, thác nước cao và khe núi sâu ở đây đã tạo nên cảnh quan ngoạn mục, đồng thời đóng vai trò quan trọng trong việc điều hòa khí hậu và duy trì nguồn nước cho các con sông lớn như là Chico và Sautan. Trong khi ở tỉnh Apayao có khu vực đa dạng sinh học rừng đất thấp Apayao, được công nhận là khu vực đa dạng sinh học trọng điểm và trở thành một phần của UNESCO. Nơi đây nổi tiếng với mức độ đặc hữu cao, đây cũng là nơi sinh sống của các loài nguy cấp như là đại bàng Philippines. Khu vực này được khu dự trữ sinh quyển Apayao bảo vệ bởi cộng đồng Isnek, những người sử dụng hệ thống LAPAD để quản lý và bảo tồn tài nguyên thiên nhiên. Hơn nữa, tỉnh Apayao đã và đang đi đầu trong việc bảo tồn 2,68 km² rừng đất thấp ở thành phố Calanasan, triển khai các chương trình quản lý rừng bền vững kết hợp với Bộ Môi trường và Tài nguyên Thiên nhiên cùng với cộng đồng bản địa Isnak. Đó là lý do mà Cordillera luôn được xem là lá phổi xanh của miền Bắc Luzon và là nguồn cung cấp nước cho các con sông lớn chảy về đồng bằng Ilocos và Cagayan. Không chỉ có rừng và núi, Cordillera còn là nơi khởi nguồn của rất nhiều con sông quan trọng. Chẳng hạn như sông Chico, nó có chiều dài 233 km, bắt nguồn từ Mountain Province, chảy qua Kalinga rồi hợp lưu với sông Cagayan, con sông dài nhất Philippines. Dọc theo dòng Chico, nhiều ngôi làng của người Kalinga, Bontoc hay là Tinguian đã tồn tại hàng thế kỷ, sống nhờ vào nguồn nước và phù sa mà con sông này mang lại. Bên cạnh đó,
Trên dòng sông này còn có một dự án quan trọng, đó là việc xây đập sông Chico. Dù chính phủ Philippines dự định xây dựng một hệ thống đập thủy điện quy mô lớn để cung cấp năng lượng cho miền Bắc Luzon, nhưng dự án đã vấp phải sự phản đối dữ dội từ người Kalinga và Bontoc bởi nguy cơ nhấn chìm các vùng đất mà tổ tiên của họ đã để lại. Ngoài ra còn có sông Agno bắt nguồn từ sườn núi Data chảy xuống phía nam qua tỉnh Benguet. Nhờ nguồn nước dồi dào, dòng sông này đã nuôi sống hàng nghìn hecta ruộng bậc thang, cung cấp nguồn cá, nguồn nước uống và là nơi gắn bó mật thiết với sinh kế của người dân Benguet. Hơn nữa, sông Agno còn giữ vai trò quan trọng trong hệ thống năng lượng quốc gia với 3 đập thủy điện lớn, đó là Ambuklao, Binga và San Roque. Trong đó, đập Ambuklao ở thị trấn Bocot là công trình tiên phong, được hoàn thành vào năm 1956, từng được xem là kỳ tích kỹ thuật đầu tiên của Philippines ở vùng núi cao khi nằm giữa khung cảnh rừng thông và sườn núi dựng đứng. Tuy nhiên vào những năm đầu vận hành, con đập gặp không ít khó khăn do bùn đất và động đất. Mãi đến đầu thế kỷ 21 thì nó mới được phục hồi toàn diện, trở thành một phần quan trọng trong mạng lưới năng lượng quốc gia. Còn ở phía hạ lưu, đập Binga tại Itogon hoàn thành vào năm 1960 như một người em hỗ trợ Ambuklao trong việc điều tiết nước và sản xuất điện. Hai đập này cùng nhau tạo thành cặp đôi thủy điện mang tính chiến lược, góp phần cung cấp hàng trăm megawatt điện cho đảo Luzon. Thế nhưng, bên dưới vẻ hào nhoáng của công trình, nhiều cộng đồng người Ibaloi đã phải di rời khỏi vùng lòng hồ. Cuối cùng, đập San Roque ở San Manuel hoàn thành vào năm 2003 là công trình lớn nhất của Philippines và lớn thứ 16 trên thế giới. Nó có chiều cao 200 m và có chi phí lên tới 1,19 tỷ đô la. San Roque không chỉ cung cấp điện mà còn đảm bảo nguồn nước tưới cho hàng chục nghìn hecta đồng ruộng ở Pangasinan và Tarlac. Nhìn chung, hệ thống sông ngòi ở Cordillera không chỉ đóng vai trò kinh tế mà còn là xương sống của đời sống cư dân miền núi, nơi canh tác ruộng bậc thang, đánh bắt cá suối và duy trì sinh kế gắn liền với thiên nhiên. Về mặt khí hậu, địa lý Cordillera tạo ra một môi trường hoàn toàn khác biệt so với phần còn lại của Philippines. Do độ cao lớn, phần lớn khu vực có khí hậu mát mẻ quanh năm, khác biệt rõ với vùng đồng bằng ven biển nóng ẩm. Nhiệt độ trung bình trong năm duy trì khoảng 23 độ C, trong đó tháng Giêng, tức là vào mùa khô có nhiệt độ thấp nhất khoảng 8 độ C và nhiệt độ cao nhất vào tháng 5 có thể lên tới 41 độ C, khiến cho nơi đây trở thành cao nguyên ôn đới giữa lòng nhiệt đới. Lượng mưa ở Cordillera cũng tương đối cao, nhất là trong mùa gió Tây Nam từ tháng 6 đến tháng 10. Mưa nhiều khiến cho sông suối dồi dào, cây cối xanh tốt nhưng cũng dễ gây sạt lở và lũ quét, nhất là ở những khu vực rừng bị khai thác. Tuy nhiên, chính điều kiện khí hậu mát mẻ và thổ nhưỡng núi đã giúp Cordillera trở thành vùng trồng rau, hoa và cây cảnh lớn nhất Philippines mà nổi bật là ở Benguet. Về mặt địa chất, Cordillera nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, chịu ảnh hưởng trực tiếp từ hoạt động núi lửa và địa chấn cổ xưa, với đá granite và đá vôi chiếm ưu thế, dẫn đến các hẻm núi sâu và hang động phong phú, chẳng hạn như La Trinidad Valley ở Benguet là miệng núi lửa cũ, tạo nên đồng bằng hẹp màu mỡ. Hoạt động địa chất này gây nguy cơ lở đất cao, nhất là ở sườn núi dốc 20 cho đến 30 độ như ở đường cao tốc Hausema. Đổi lại, nó cũng tạo nên những mỏ khoáng sản phong phú, chủ yếu là vàng, đồng, bạc và kẽm. Điều đặc biệt ở Cordillera là mức độ cô lập tự nhiên mà địa hình mang lại. Những dãy núi dựng đứng, thung lũng sâu và mạng lưới sông ngòi cắt ngang đã khiến cho việc liên kết giao thông, liên lạc với các khu vực khác của Luzon gặp nhiều khó khăn. Do đó chỉ có vài con đường lớn như là đường cao tốc Hausema nối thành phố Baguio với thị trấn Bontoc được xem là huyết mạch duy nhất của vùng. Việc xây dựng đường xá ở Cordillera luôn là thách thức lớn vì phải cắt qua núi, vượt qua vực và chịu ảnh hưởng của mưa bão. Nhưng chính sự cô lập đó lại là tấm khiên giúp cho Cordillera tránh khỏi những làn sóng xâm lược hay là đô thị hóa ồ ạt. Đến tận hôm nay, nhiều bản làng ở Kalinga, Apayao hay Mountain Prince vẫn nằm biệt lập, chỉ có thể đến bằng đường mòn. Bản sắc dân tộc và văn hóa bản địa. Tính đến năm 2024, khu vực này có 1.808.985 dân với mật độ dân số khoảng 93 người trên 1 km vuông. Dân cư ở đây chủ yếu là người bản địa, những nhóm dân tộc được gọi chung là Igorot, tức là người miền núi, bao gồm các nhóm như là Ifugao, Bontoc và Kanakane, với sự đa dạng về ngôn ngữ, trang phục cũng như phong tục. Trong đó, nhóm Kanakane chủ yếu cư trú ở phía bắc Benguet, nổi bật với kỹ năng dệt vải và chế tác kim loại.
sử dụng ngôn ngữ riêng thuộc hệ Austronesian. Còn nhóm Bontoc chủ yếu sống gần sông Chico, được biết đến qua truyền thống canh tác lúa nước và các nghi lễ cộng đồng. Trong khi nhóm Kalinga ở tỉnh Kalinga nổi tiếng với nghệ thuật xăm mình truyền thống như là biểu tượng cho sức mạnh và địa vị xã hội. Đặc biệt, nữ nghệ nhân xăm nổi tiếng nhất là bà Wang Ot, người phụ nữ 108 tuổi gìn giữ nghề xăm truyền thống ở làng Buskalan. Ngoài ra còn các nhóm nhỏ như là Ifugao ở Ifugao, Isnek ở Apayao hay là Ibaloi ở Benguet. Mỗi nhóm người đều có phương ngữ riêng, làm phong phú thêm bản sắc chung, nơi sự đoàn kết được củng cố qua các liên minh hôn nhân và lễ hội liên tỉnh. Nếu đi sâu vào đời sống tinh thần, ta sẽ thấy tôn giáo và tín ngưỡng của Cordillera mang màu sắc riêng biệt. Dù có khoảng 60 cho đến 70% dân số theo Công giáo và Tin lành, nhưng người dân vẫn giữ nguyên hệ thống thuyết vật linh khi tin rằng mọi vật đều có linh hồn. Bên cạnh đó, họ còn thờ các vị thần như là Kabunian, vị thần tối cao trong tín ngưỡng của các dân tộc Igorot ở Philippines, được coi là vị thần của vũ trụ, thẩm phán đạo đức và lực lượng chủ đạo trong các nghi lễ quan trọng. Ngài cũng là vị thần cai quản ngọn núi mang tên mình, núi Kabunian. Vì đời sống gắn bó với tín ngưỡng vật linh và các nghi lễ, nên vai trò của các thầy cúng rất quan trọng. Mỗi cộng đồng sẽ có cách gọi tên thầy cúng khác nhau, như ở Ifugao là Mumbaki, còn ở Kalinga thì gọi là Mandadawak. Họ là những người đứng ra đảm nhận nhiệm vụ kết nối con người với thế giới tâm linh, thực hiện nghi lễ bằng cách cầu khấn, hiến tế động vật để cầu xin sự ban ơn của thần linh, từ mùa vụ cho đến chữa bệnh hoặc là cầu mưa. Không chỉ vậy, mỗi nhóm dân tộc ở Cordillera đều có hệ thống lễ hội riêng. Đây là dịp để gắn kết mối quan hệ của người dân với nhau, cũng như gắn kết con người với tự nhiên. Ở Benguet, lễ hội Adivay diễn ra vào tháng 11 hàng năm là dịp các cộng đồng cùng nhau thể hiện lòng biết ơn đối với mùa màng và đất mẹ. Còn ở Baguio, trung tâm đô thị của vùng, thì có lễ hội hoa Panabenga được tổ chức vào tháng 2, thể hiện tinh thần giao thoa giữa văn hóa bản địa và hiện đại, khi các bộ tộc vùng cao cùng tham gia diễu hành, nhảy múa, trình diễn trang phục truyền thống bên cạnh các đoàn xe hoa rực rỡ. Trong khi tại Ifugao có lễ hội Gotat at Ifugao mang đậm dấu ấn của nền văn minh ruộng bậc thang, với các nghi lễ tế thần nông, thi đấu thể thao dân gian và trình diễn trống chiêng. Mỗi lễ hội không chỉ là sinh hoạt văn hóa, mà còn là cách con người Cordillera duy trì truyền thống riêng giữa xã hội hiện đại. Ngoài ra, trang phục truyền thống ở Cordillera cũng là một mảng màu đặc sắc. Phụ nữ thường mặc váy ngắn được dệt thủ công với hoa văn tượng trưng cho mùa màng, con vật hoặc là tổ tiên. Đàn ông thì đóng khố, một kiểu váy ngắn quấn quanh hông, biểu tượng của sức mạnh và sự tự do. Trong các lễ hội, sắc đỏ, đen, vàng rực rỡ hiện lên khắp nơi, hòa cùng với tiếng chiêng, tiếng trống, tạo nên không khí vừa linh thiêng vừa phóng khoáng. Với người dân nơi đây, trang phục không đơn thuần là quần áo mà còn là biểu tượng văn hóa, là lịch sử được dệt nên bằng tay, bằng thời gian và ký ức của cả cộng đồng. Ẩm thực Cordillera cũng mang đậm tính bản địa. Món ăn ở đây gắn liền với những gì thiên nhiên ban tặng: lúa nếp, khoai, rau rừng, thịt lợn và rượu gạo. Loại rượu này không chỉ là thức uống mà còn là linh hồn trong các nghi lễ, từ cưới hỏi, tang lễ cho đến lễ hội mùa màng. Trong khi món thịt heo muối xông khói được xem như cách lưu trữ thực phẩm độc đáo, ra đời từ thuở còn chưa có điện. Nó thường được ăn cùng các món hầm, súp, cơm chiên hoặc là nguyên liệu trong một số món ăn bản địa khác. Có thể thấy, Cordillera không chỉ là vùng đất của núi non hùng vĩ mà còn là một không gian sống động tôn vinh bản sắc bản địa. Ở đây, những giá trị văn hóa truyền thống không bị lãng quên mà được gìn giữ và tái hiện trong từng nhịp sống hiện đại. Người dân vẫn tự hào gìn giữ tiếng nói, trang phục, lễ hội và tập tục của tổ tiên như một cách khẳng định bản sắc của mình giữa lòng Philippines hiện đại. Năng lực kinh tế. Theo báo cáo, Cordillera hiện có GDP đạt hơn 6,4 tỷ đô la, tăng trưởng 4,8% so với năm 2023. Vùng này đóng góp khoảng 1,4% vào GDP Philippines và thu nhập bình quân đầu người là 3.538 đô la. Đồng thời dự kiến cho năm 2025, tăng trưởng vùng có thể duy trì ở mức 5-6% nhờ vào sự đa dạng hóa các chính sách hỗ trợ từ chính phủ Bongbong Marcos. Xét theo cơ cấu kinh tế, ngành dịch vụ chiếm tỷ trọng cao nhất trong GDP Cordillera khi đạt 69,4%. Theo đó, công nghiệp chiếm 23,2%, nông lâm nghiệp và thủy sản chiếm 7,4%. Đặc biệt, thành phố Baguio, trung tâm kinh tế và đô thị lớn nhất vùng, đã trở thành động lực tăng trưởng chính của toàn khu vực.
Đây không chỉ là điểm du lịch hàng đầu mà còn là trung tâm tài chính, giáo dục và thương mại dịch vụ, nơi tập trung nhiều trường đại học, bệnh viện cùng các doanh nghiệp tư nhân, tạo ra mạng lưới việc làm rộng khắp cho cư dân vùng cao. Trong khi các tỉnh như là Benguet, Ifugao hay là Mountain Province lại giữ vai trò quan trọng trong lĩnh vực nông nghiệp và lâm nghiệp. Đáng chú ý, Benguet còn được mệnh danh là cái bát salad của Philippines khi cung cấp đến 80% rau củ tươi cho thủ đô Manila và các khu vực lân cận. Những vùng nông trường trồng bắp cải, cà rốt, xà lách hay khoai tây đang phủ kín các sườn đồi, tạo nên cảnh quan đặc trưng, vừa thơ mộng vừa trù phú. Ngoài ra, nơi đây còn nổi tiếng với trồng cà phê Benguet, một giống Typica thuộc loài cà phê Arabica. Về công nghiệp, khu vực này cũng có tiềm năng về khai khoáng và chế biến kim loại, đặc biệt tại Benguet, nơi từng là trung tâm khai thác vàng lớn nhất của Philippines. Dù các mỏ vàng truyền thống đã bị suy giảm, nhưng hoạt động khai thác quy mô lớn vẫn đóng vai trò kinh tế đáng kể cho nhiều cộng đồng. Ngoài ra, các ngành công nghiệp nhẹ như là chế biến thực phẩm, dệt may và thủ công mỹ nghệ đang được khuyến khích phát triển theo hướng bền vững, gắn với văn hóa bản địa. Một hướng đi mới của Cordillera là công nghiệp du lịch xanh, có nghĩa là kết hợp sản xuất, bảo tồn và du lịch trong cùng một không gian sinh thái. Nhiều khu vực như là Sagada, Banaue hay là Tublai đang phát triển mô hình nông nghiệp trải nghiệm, nơi du khách tham gia vào hoạt động sản xuất và tìm hiểu văn hóa địa phương. Mô hình này vừa tạo thu nhập cho người dân, vừa giữ được cảnh quan và truyền thống. Hơn nữa, nơi đây còn đang chuyển trọng tâm sang phát triển kinh tế và tài chính. Bước đầu là nâng cấp hạ tầng, khi Cordillera đã gần hoàn tất việc trải nhựa cho 98% trong tổng số 2.323 km đường quốc lộ, các công trình kiểm soát lũ lụt được xây dựng và chỉ còn 2 trong số 350 cây cầu lớn đang được thi công. Khi nền móng cơ bản đã vững, giới lãnh đạo địa phương cho biết họ đang chuyển trọng tâm sang kêu gọi đầu tư vào các ngành mang tính bền vững và có giá trị gia tăng cao như là năng lượng tái tạo, khai khoáng bền vững và thành lập các khu kinh tế chuyên biệt. Nếu hoàn thành mục tiêu này, khu vực hành chính Cordillera có thể củng cố nền kinh tế địa phương, đồng thời mở ra cơ hội phát triển toàn diện. Tác động chính trị và triển vọng tự trị. Cuộc tranh luận về quyền tự trị của Cordillera không chỉ mang tính nội bộ mà còn là phép thử cho chính sách quản trị đa sắc tộc của Philippines. Theo đó, sắc lệnh hành chính 220 năm 1987 không giúp nơi đây đạt được tự trị đầy đủ như là khu tự trị Hồi giáo Mindanao Bangsamoro. Điều này làm cho khu vực hành chính Cordillera hoạt động dưới sự giám sát chặt chẽ của chính phủ trung ương Philippines, với Hội đồng Phát triển khu vực Cordillera đóng vai trò trung tâm trong việc điều phối chính sách địa phương. Dù mỗi tỉnh có thống đốc và hội đồng riêng, nhưng quyền điều phối chính vẫn do Bộ Nội vụ và chính quyền địa phương kiểm soát. Điều này khiến quyền tự chủ của Cordillera vẫn còn hạn chế, nhất là trong lĩnh vực ngân sách, tài nguyên và quy hoạch phát triển. Các chương trình lớn vẫn cần phê duyệt từ Manila, làm chậm tiến trình triển khai và khiến địa phương khó chủ động điều hành các dự án hạ tầng hay khai khoáng. Trong bối cảnh chính trị hiện nay, Cordillera chứng kiến sự gia tăng các chiến dịch vận động tự trị, đặc biệt là dưới thời Tổng thống Bongbong Marcos, người đã cam kết ủng hộ con đường tự trị của nơi đây thông qua việc phân cấp một số quyền hạn của mình và xem xét đề xuất luật tự trị Cordillera. Điều đáng nói là phong trào tự trị lần này không chỉ là tiếng nói mang tính biểu tượng. Các nhà lập pháp Cordillera đã đệ trình dự luật tự trị mới tại Hạ viện vào tháng 7 năm 2025 nhằm thúc đẩy quyền kiểm soát lớn hơn về ngân sách, lập pháp địa phương và quản lý tài nguyên. Ngoài ra, các lãnh đạo Cordillera nhấn mạnh rằng quyền tự trị sẽ là một món quà các bậc trưởng lão dành cho thế hệ trẻ. Họ cũng cam kết tự trị không phải là ly khai, không phải là tách khỏi Philippines mà là yêu cầu được tự chủ trong phát triển, để người dân nơi đây có quyền được bảo vệ bản sắc văn hóa riêng, đồng thời đưa ra quyết định về phát triển kinh tế và xã hội của chính mình. Tuy nhiên, để tự trị thực sự trở thành hiện thực thì Cordillera vẫn phải vượt qua không ít trở ngại. Trong đó vấn nạn quan liêu và tham nhũng địa phương, dù hiện nay đã giảm nhờ các biện pháp chống tham nhũng của Ủy ban Kiểm toán, nhưng nó vẫn làm suy yếu lòng tin của chính quyền trung ương. Đồng thời, các cuộc xung đột vũ trang lẻ tẻ giữa quân đội chính phủ và các phiến quân thuộc quân đội nhân dân mới vẫn diễn ra, dù không có quy mô lớn nhưng nó ảnh hưởng đến an ninh khu vực. Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát và quân đội phối hợp với người thân của các cựu phiến quân đã giúp ngăn chặn và vô hiệu hóa các phong trào nổi dậy, qua đó giúp giảm các cuộc xung đột và thương vong từ hơn 250 người còn khoảng 100 người, cũng như hỗ trợ bởi lực lượng an ninh quốc gia và chương trình tái hòa nhập xã hội. Nhìn vào bối cảnh hiện nay, khả năng tự trị của khu vực hành chính Cordillera đang dần trở nên thực tế hơn so với những thập kỷ trước.
Họ không chỉ có được sự ủng hộ từ Tổng thống đương nhiệm mà còn có khả năng kiểm soát các vấn đề trong khu vực tương đối hiệu quả. Để hướng đến quyền tự chủ hoàn toàn, nơi đây không nhất thiết phải thông qua một đạo luật toàn diện ngay lập tức mà có thể bắt đầu bằng các bước chuyển giao quyền hạn dần dần. Nếu thành công, vùng đất này sẽ trở thành mô hình mẫu cho các vùng tự trị văn hóa ở Đông Nam Á. Nhìn chung, Cordillera không chỉ là vùng núi cao ở Bắc Luzon mà còn là trái tim kiêu hãnh của cộng đồng dân tộc thiểu số đang bảo vệ bản sắc của mình giữa dòng chảy hiện đại hóa. Họ không còn chỉ đòi hỏi quyền lực chính trị mà đang yêu cầu sự tôn trọng bản sắc, đất đai và văn hóa của mình. Trên đây là toàn cảnh khu vực hành chính Cordillera. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.